Ngày 31 tháng 5 năm 2022 thêm 1.010 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng COVID-19 ngày 31 tháng 5 của Bộ Y tế cho biết có 1.010 ca mắc COVID-19 mới tại 40 tỉnh, thành phố. Trong ngày số khỏi gấp 5 lần số mắc mới, có một F0 ở Bình Dương tử vong tính từ 16 giờ ngày 30 tháng 5 đến 16 giờ ngày 31 tháng 5. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1.010 ca nhiễm mới đều ở trong nước, giảm 108 ca so với ngày trước đó. Tại 40 tỉnh, thành phố có 696 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 251, Yên Bái 78, Vĩnh Phúc 61, Phú Thọ 59, Nam Định 49, Quảng Ninh 39, Nghệ An 35, Lào Cai 33, Thành phố Hồ Chí Minh 32, Tuyên Quang 28, Thái Nguyên 24, Thái Bình 23, Hòa Bình 22, Hải Dương 22, Đà Nẵng 20, Sơn La 20, Lâm Đồng 18, Hải Phòng 18, Hà Tĩnh 15, Hà Giang 15, Bắc Kạn 14, Cao Bằng 13, Thanh Hóa 13, Quảng Trị 12, Quảng Bình 12, Hà Nam 11, Ninh Bình 11, Bà Rịa Vũng Tàu 10, Lạng Sơn 9, Thừa Thiên Huế 8, Bắc Giang 7, Bình Phước 7, Hưng Yên 6, Cà Mau 4, Quảng Ngãi 3, Điện Biên 3, Bình Định 2, Khánh Hòa 1, Đồng Nai 1, Bến Tre 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh -265, Hải Dương -30, Hải Phòng -18. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Nam Định +42, Phú Thọ +37, Vĩnh Phúc +33. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 1.141 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.719.379 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.268 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.711.621 ca. Trong đó có 9.459.481 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.600.485, Thành phố Hồ Chí Minh 609.400, Nghệ An 484.598, Bắc Giang 387.576, Bình Dương 383.774. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 5.757 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi 9.462.298 ca thở oxy qua mặt nạ, 93 ca thở oxy dòng cao SFNC, 23 ca thở máy không xâm lấn, 4 ca thở máy xâm lấn, 24 ca ECMO, 6 ca từ 17 giờ 30 ngày 30 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 31 tháng 5 ghi nhận 1 ca tử vong tại Bình Dương 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.079 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 30 tháng 5 có 381.641 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 221.161.159 liều, trong đó
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 199.326.858 liều, mũi 1 là 71.474.114 liều, mũi 2 là 68.785.382 liều, mũi 3 là 1.507.014 liều, mũi bổ sung là 15.054.707 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 42.265.529 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 240.112 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.469.934 liều, mũi 1 là 8.939.027 liều, mũi 2 là 8.530.907 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 4.364.367 liều, mũi 1 là 4.013.787 liều, mũi 2 là 350.580 liều.